Ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng, 55 tỉnh thành ghi nhận ca bệnh. Ngày 8 tháng 11, Bộ Y tế cho biết có 7.954 ca mắc COVID-19 mới tại 55 tỉnh thành, tăng 323 ca so với ngày hôm qua, hiện còn 3.390 bệnh nhân COVID-19 nặng đang điều trị. Tính từ 16 giờ ngày 7 tháng 11 đến 16 giờ ngày 8 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.988 ca nhiễm mới, trong đó 34 ca nhập cảnh và 7.954 ca ghi nhận trong nước, tăng 323 ca so với ngày trước đó tại 55 tỉnh, thành phố. Có 2.237 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.316, Đồng Nai, 969, Bình Dương, 823, An Giang, 531, Tiền Giang, 392, Kiên Giang, 363, Tây Ninh, 354, Đồng Tháp, 351, Bình Thuận, 267, Bạc Liêu, 229, Cà Mau, 222, Cần Thơ, 178, Bà Rịa, Vũng Tàu, 149, Vĩnh Long, 149, Long An, 136, Hà Giang, 133, Đắk Lắk, 133, Hà Nội, 111, Khánh Hòa, 80, Bình Phước, 79, Bến Tre, 69, Bắc Ninh, 68, Nam Định, 67, Đắk Nông, 60, Gia Lai, 59, Nghệ An, 58, Phú Thọ, 57, Bắc Giang, 56, Hậu Giang, 54, Ninh Thuận, 52, Trà Vinh, 51, Bình Định, 50, Quảng Bình, 30, Lâm Đồng, 29, Thanh Hóa, 27, Đà Nẵng, 21, Hưng Yên, 18, Hà Tĩnh, 17, Hải Phòng, 16, Thái Nguyên, 16, Thừa Thiên Huế, 14, Quảng Ngãi, 14, Quảng Nam, 14, Sơn La, 11, Hải Dương, 11, Quảng Ninh, 10, Hà Nam, 9, Vĩnh Phúc, 9, Phú Yên, 7, Kon Tum, 4, Điện Biên, 4, Ninh Bình, 2, Lai Châu, 2, Tuyên Quang, 2, Thái Bình, 1. Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 976.672 ca nhiễm, đứng thứ 38 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 9.915 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 971.711 ca, trong đó có 838.658 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 439.940, Bình Dương 239.728, Đồng Nai 73.142, Long An 35.897, Tiền Giang 18.496. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.073 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 841.475 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.390 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.379, thở oxy dòng cao HFNC 573, thở máy không xâm lấn 119, thở máy xâm lấn 306, ECMO 13. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 11 ghi nhận 67 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 35, Đồng Nai 11, Bình Dương 8, Tây Ninh 2, Kiên Giang 2, An Giang 2, Khánh Hòa 1, Bình Phước 1, Cần Thơ 1, Hậu Giang 1, Đắk Lắk 1, Sóc Trăng 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 67 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 22.598 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 7 tháng 11 có 987.621 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 90.684.561 liều, trong đó tiêm một mũi là 61.351.433 liều, tiêm mũi 2 là 29.333.128 liều.